sốc, bí mật mâm cơm của Kim Jong-un, toàn thế giới phải bàng hoàng. Kim Jong-un ăn gì mỗi ngày, món ăn yêu thích là gì và những bí ẩn chưa từng được hé lộ. Triết lý nhân sinh mến chào quý vị khán thính giả đang theo dõi chương trình trên kênh Triết lý nhân sinh. Bạn đã bao giờ thắc mắc về cuộc sống hàng ngày của một nhà lãnh đạo tối cao chưa? Đặc biệt là ở một đất nước bí ẩn như Triều Tiên, nơi mà mọi thông tin về người đứng đầu đều được che giấu cẩn thận. Lịch trình của Kim Jong-un luôn bị bao phủ bởi sự bí ẩn, từ những bữa ăn xa hoa đến những thú vui hưởng thụ về đêm. Có thể nói một ngày của ông ta là một thế giới giàu sang mà phần lớn người dân Triều Tiên cả đời cũng không thể hình dung nổi. Hôm nay hãy cùng triết lý nhân sinh khám phá những điều chưa từng được hé lộ để thấy Kim Jong-un đã tiêu xài hoang phí đến mức nào. Bạn có thể tưởng tượng một người ăn quá nhiều trứng cá muối đến mức phải nằm liệt giường không? Theo nhiều nguồn tin, Kim Jong-un đã từng gặp phải tình trạng này. Trước đây, cân nặng của ông ta dưới 100 kg, nhưng sau một thời gian, con số đó đã nhảy vọt lên hơn 150 kg. Với chiều cao chỉ khoảng 1,7 mét, đáng lẽ ông ta nên duy trì một mức cân nặng hợp lý. Tuy nhiên, chỉ số BMI của ông ta đã chạm ngưỡng 48, một con số cách xa tiêu chuẩn sức khỏe. Nếu bạn là đầu bếp riêng của Kim Jong-un, có lẽ bạn sẽ phải dậy từ sáng sớm để chuẩn bị những nguyên liệu hào hạn nhất từ khắp nơi trên thế giới. Phô mai Emmentaler của Thụy Sĩ, gan ngỗng cao cấp từ Pháp, cá ngừ vây xanh Nhật Bản hay trứng cá muối thượng hạng từ Nga, tất cả đều là những thứ không thể thiếu trên bàn ăn của ông ta. Những món ăn xa xỉ này, đối với người dân Triều Tiên, có lẽ cả đời họ cũng chưa từng được nghe đến. Nhưng với Kim Jong-un, chúng chỉ đơn giản là một thực phẩm hàng ngày. Đặc biệt, ông ta còn có niềm đam mê lớn với thịt bò Kobe. Để thưởng thức được vị mềm tan và vân mỡ hoàn hảo, thịt bò phải được chế biến ngay trong ngày. Nướng vừa chín tới, để bên ngoài hơi xém, nhưng bên trong vẫn mọng nước. Đây chính là tiêu chuẩn hoàn hảo cho khẩu vị khắt khe của ông ta. Hãy thử nghĩ mà xem, loại thịt bò này có giá hơn 600 đô la trên 1 ký. Một con số không tưởng đối với người dân bình thường. Nhưng đối với Kim Jong-un, đó chỉ là một khoản chi tiêu nhỏ. Có thể bạn nghĩ rằng một người đam mê ẩm thực xa xỉ như vậy sẽ không bao giờ quan tâm đến đồ ăn bình dân. Nhưng sự thật là Kim Jong-un cũng rất thích McDonald's, đặc biệt là Big Mac. Nhiều người nói rằng ông ta thừa hưởng niềm đam mê này từ cha mình Kim Jong-il. Nhưng vì Triều Tiên không có cửa hàng McDonald's, nên những chiếc bánh này phải được nhập khẩu trực tiếp từ nước ngoài. Nhiều người suy đoán rằng, ngoài việc thỏa mãn sở thích cá nhân, Kim Jong-un còn sử dụng những bữa ăn xa hoa này để thể hiện quyền lực trong các bữa tiệc thượng lưu. Ông ta thường xuyên dùng những nguyên liệu đắt đỏ để chiêu đãi quan chức cấp cao, vừa củng cố lòng trung thành, vừa nhấn mạnh vị thế độc tôn của mình. Nếu nhìn sâu hơn, bàn ăn xa hoa của Kim Jong-un chính là bức tranh thu nhỏ về cách vận hành của tầng lớp lãnh đạo Triều Tiên. Trong khi hàng triệu người dân phải vật lộn với khẩu phần ăn nghèo nàn, thì nhà lãnh đạo của họ lại tận hưởng những món ngon bậc nhất thế giới. Tóm lại, cân nặng mất kiểm soát của Kim Jong-un không đơn thuần là hậu quả của việc tiêu thụ quá nhiều thực phẩm giàu calo, mà còn phản ánh sự xa hoa không giới hạn của ông ta. Giống như có người từng nói, nếu một người nắm quyền muốn khẳng định sự độc tôn của mình, họ không cần những tuyên bố hoa mỹ hay những hành động phô trương. Đôi khi, chỉ cần biến những món ăn mà người khác coi là thứ quý giá ngang vàng thành bữa ăn thường nhật, cũng đủ để thể hiện địa vị. Nhưng với ông ta, những đặc sản như bò Kobe hay cá ngừ vây xanh cũng chỉ là món khai vị. Tham vọng của ông ta không dừng lại ở đó. Vị giác của ông ta vượt xa đến mọi nền ẩm thực, từ cao lương mỹ vị đến những món ăn chay tinh tế trên khắp thế giới. Người ta đồn rằng ông ta chưa bao giờ tiết chế trong ăn uống, thậm chí có thể ăn nhiều bữa trong một ngày, mà mỗi bữa đều tràn ngập nguyên liệu thượng hạng. Hình dung mà xem, các đầu bếp và tùy tùng của ông ta hối hả lùng sục khắp thế giới để tìm kiếm những nguyên liệu quý hiếm. Trong khi đó, phần lớn người dân Triều Tiên thậm chí chưa từng nghe đến tên của những món ăn này. Đúng là một sân khấu quyền lực xa hoa đến rợn người. Nếu nói về 3 bữa ăn của Kim Jong-un, hẳn không thể không nhắc đến đồ uống của ông ta. Người bình thường có thể chỉ cần một tách cà phê để khởi đầu ngày mới. Nhưng với Kim Jong-un,
Cà phê không chỉ là một thức uống đơn thuần, ông ta đã chi số tiền khổng lồ để nhập khẩu những hạt cà phê hảo hạng từ Brazil. Chỉ riêng một năm, chi phí cho cà phê của ông ta đã lên đến gần 1 triệu đô la. Thu nhập cả năm của một gia đình Triều Tiên còn chẳng bằng giá của một túi cà phê trên bàn ông ta. Thế nhưng cà phê xa xỉ vẫn chưa phải là đỉnh cao của bữa tiệc quyền lực này. Điểm nhấn thực sự nằm ở những ly rượu vang và sâm panh trong những bữa tối thịnh soạn. Được biết, loại sâm panh mà Kim Jong-un yêu thích nhất là Cristal, một dòng rượu vốn được sản xuất dành cho Sa Hoàng Nga. Với giá trên 300 đô la một chai, ông ta có thể bật 2 chai chỉ trong chớp mắt. Kết hợp với rượu vang Bordeaux hảo hạng, uống đến hơn chục chai trong một đêm cũng chẳng có gì lạ. Lối uống này không đơn thuần chỉ để thỏa mãn vị giác, đó là một tuyên ngôn quyền lực. Hãy nhìn ta xem, ta có thể tiêu tiền, có thể uống bao nhiêu tùy thích. Trớ trêu thay, Triều Tiên vẫn luôn tuyên bố chống lại ảnh hưởng của phương Tây, nhưng chính nhà lãnh đạo tối cao lại đắm chìm trong những loại rượu đắt đỏ đến từ phương Tây. Ông ta thậm chí còn phát động phong trào trồng nho và sản xuất rượu vang trong nước, với tham vọng tạo ra một thương hiệu sánh ngang với những dòng vang trứ danh thế giới. Tuy nhiên, với nguồn lực hạn chế của Triều Tiên, đến nay vẫn chưa có loại rượu nào thực sự vươn tầm quốc tế. Thay vào đó, Kim Jong-un lại hướng sự chú ý đến một loại rượu nội địa mang tên Tam Lộc Tửu của cây song. Ca tụng rằng nó có khả năng tăng cường sức khỏe, không gây say và thậm chí giúp kéo dài tuổi thọ. Nhưng trong một đất nước mà hệ thống y tế vẫn chưa thể phổ cập đầy đủ, việc tập trung vào một loại rượu xa xỉ lại trở thành một điều phi lý đến mức khó tin. Có tin đồn rằng vào năm 2013, trong một bữa tiệc quá chén, Kim Jong-un đã đưa ra một quyết định rợn người xử tử chính người chú ruột Jang Song-taek. Thực hư câu chuyện này ra sao thì khó mà xác minh, nhưng những giai thoại kiểu này thường được truyền miệng đầy chi tiết đến mức người ta không thể không đặt câu hỏi. Nếu một ngày nào đó ông ta mất kiểm soát trong cơn say, liệu có thể vô tình nhấn nút phóng tên lửa hạt nhân hay không? Nghe thì có vẻ điên rồ, nhưng trong một chế độ mà quyền sinh sát nằm trọn trong tay một người, ai có thể đảm bảo rằng điều đó sẽ không bao giờ xảy ra? Nhưng chính trong bối cảnh đói nghèo của đại đa số người dân, những bữa tiệc xa hoa này lại càng tô đậm sự chênh lệch tột cùng giữa tầng lớp cầm quyền và quần chúng. Đừng xem những ly rượu vang và sâm panh, những tách cà phê trị giá hàng chục nghìn hay thậm chí hàng trăm nghìn đô la như một khoản chi tiêu thông thường. Ở Bắc Triều Tiên, nó mang theo những hàm ý chính trị sâu xa. Người có vinh dự cùng Kim Jong-un nhâm nhi ly cà phê, hay người thỉnh thoảng được thưởng thức rượu thượng hạng, đều có thể quyết định sự thăng trầm của vô số số phận. Bắc Triều Tiên mỗi sáng thức giấc trong tiếng nhạc tuyên truyền rền vang. Từ những con phố nhỏ đến quảng trường rộng lớn, đâu cũng tràn ngập giai điệu ca ngợi vị lãnh tụ vĩ đại. Giữa lúc đó, Kim Jong-un có thể vẫn đang say giấc trong dinh thự lộng lẫy của mình. Người ta đồn rằng ông ta không có giờ thức dậy cố định, mọi thứ phụ thuộc vào việc đêm hôm trước ông ta vui chơi đến khi nào. Tuy nhiên, hình ảnh mà truyền thông chính thống của Bắc Triều Tiên vẽ ra lại hoàn toàn trái ngược. Một nhà lãnh đạo làm việc không ngừng nghỉ, ngày đêm cống hiến đến mức không có thời gian ăn uống hay nghỉ ngơi. Truyền thông nước này còn công bố lịch trình kín đặc. Dường như từ khi trời chưa sáng, ông ta đã tất bật đi thị sát các công trường, doanh trại quân đội, cơ quan tuyên truyền, rồi làm việc đến tận khuya. Dù kiểu tuyên truyền này có phần lố bịch, nhưng trong một đất nước nơi thông tin bị kiểm soát chặt chẽ, phần lớn người dân chỉ có thể tin vào những điều họ được phép biết mà không có cơ hội kiểm chứng thực hư. Bắc Triều Tiên cũng nổi tiếng với những câu chuyện tuyên truyền kỳ quái. Chẳng hạn họ nói rằng Kim Jong-un có thể leo lên đỉnh núi Bạch Đầu giữa cái lạnh âm 30 độ C chỉ với một đôi giày da mỏng manh mà không hề hấn gì, thậm chí còn nở nụ cười rạng rỡ chụp ảnh. Họ tuyên bố rằng khi ông ta leo núi, gió tuyết tự động dừng lại, mặt trời bỗng chói chang rực rỡ, như thể ông ta có thể điều khiển thời tiết theo ý muốn. Thậm chí còn có tuyên truyền rằng Kim Jong-un không cần đi vệ sinh vì cơ thể ông ta có thể hấp thụ hoàn toàn dinh dưỡng mà không tạo ra chất thải. Thực tế, kiểu tuyên truyền thần thánh hóa lãnh đạo này đã tồn tại từ thời Kim Nhật Thành và Kim Chính Nhật. Trong sách giáo khoa, người ta từng ghi chép rằng Kim Chính Nhật có thể dùng đá để bắn rơi vệ tinh của Mỹ, hay Kim Nhật Thành
có thể hạ gục máy bay Mỹ chỉ bằng một khẩu súng trường. Thậm chí có những câu chuyện kể rằng Kim Jong-un mới 3 tuổi đã biết sử dụng súng và đến năm 9 tuổi có thể bắn hàng chục viên đạn trong vài giây mà không trượt phát nào. Những tuyên truyền như vậy có thể làm méo mó nhận thức của người dân về thực tế, khiến họ không còn khả năng nhìn nhận sự thật một cách khách quan. Kiểu tóc vuốt ngược với hai bên cạo cao của ông ta thường bị trêu chọc là kiểu tóc chống trọng lực. Tại sao lại chọn một kiểu tóc kỳ lạ và nổi bật như vậy? Vì đó không chỉ là dấu ấn cá nhân, mà còn là sự tiếp nối truyền thống gia tộc. Bên trong Bắc Triều Tiên còn có những hướng dẫn cụ thể về cách tạo kiểu tóc chuẩn mực theo phong cách họ Kim, trở thành chủ đề bàn tán sôi nổi của truyền thông quốc tế. Theo các thợ cắt tóc, để có được kiểu tóc uy nghiêm đó, trước tiên phải cạo sạch phần trên tai, sau đó cắt tỉa hai bên để phần tóc trên đỉnh đầu dài khoảng 4 cm, rồi dùng sáp vuốt ngược. Đừng nghĩ rằng quy trình này đơn giản, chỉ cần làm sai một chút là có thể mất đi khí chất lãnh tụ. Không chỉ kiểu tóc, Kim Jong-un còn có chiến lược riêng về phong cách ăn mặc. Ông ta thường xuất hiện trong những bộ trung sơn tràng mang dáng vẻ truyền thống, nhưng đôi khi cũng bất ngờ khoác lên mình một chiếc áo da, ngay lập tức tạo nên cơn sốt thời trang trên đường phố Bình Nhưỡng. Những người hâm mộ trung thành sẵn sàng bắt chước, biến nó thành một trào lưu rộng rãi. Chính quyền Triều Tiên đã nhanh chóng triển khai lực lượng cảnh sát thời trang để thu hồi những bộ trang phục giả mà người dân mặc. Lý do rất rõ ràng, ăn mặc giống người lãnh đạo đồng nghĩa với việc thách thức quyền lực tối cao. Vì thế, áo khoác da trở thành một biểu tượng đặc quyền, chỉ những quan chức cấp cao và giới tinh hoa mới có thể diện nó một cách công khai mà không lo ngại. Chỉ cần ông ta thay đổi phong cách ăn mặc, cả xã hội lập tức chạy theo. Nhiều người cho rằng Triều Tiên hoàn toàn bài trừ văn hóa phương Tây, xem mọi ảnh hưởng ngoại lai là nguy hiểm. Thế nhưng Kim Jong-un lại thể hiện sự mâu thuẫn rõ ràng. Một mặt ông ta tuyên truyền tinh thần tự lực cánh sinh và khơi gợi tâm lý chống Mỹ, nhưng mặt khác lại có niềm yêu thích đặc biệt với phim Hollywood, nhất là loạt phim 007 hay phim siêu anh hùng. Người ta nói rằng ông ta sở hữu một rạp chiếu phim riêng, nơi phát sóng những bộ phim phương Tây bị cấm trong nước và thường cùng các quan chức thân cận thưởng thức. Kim Jong-un còn dành sự quan tâm đặc biệt đến các khu nghỉ dưỡng xa hoa trên thế giới. Ông ta từng bị bắt gặp trượt tuyết tại dãy Alps, tận hưởng ánh nắng ở Côte d'Azur, hay thậm chí dạo chơi tại Disneyland Paris với đôi tai chuột Mickey trên đầu. Những hành động này hoàn toàn trái ngược với hình ảnh một Triều Tiên khép kín, nhưng đồng thời cũng thể hiện sự hai mặt của ông ta. Công khai chỉ trích thế giới bên ngoài, nhưng lại âm thầm hưởng thụ những gì tốt đẹp nhất từ nó. Dù vậy, trong vài năm gần đây, Kim Jong-un cũng từng có động thái mềm mỏng hơn với văn hóa ngoại lai. Năm 2018, ông ta gây bất ngờ khi mời các ca sĩ K-pop tới Bình Nhưỡng biểu diễn. Điều đáng chú ý hơn nữa là các nhà hát tại Triều Tiên từng tổ chức những buổi biểu diễn có sự xuất hiện của chuột Mickey và gấu Pooh. Dù Disney tuyên bố chưa bao giờ cấp phép, những điều này cho thấy Kim Jong-un không hoàn toàn bác bỏ văn hóa phương Tây. Trong hầu hết các gia đình, việc nuôi chó hay ngựa là điều rất bình thường. Nhưng với Kim Jong-un, những loài vật này lại mang ý nghĩa chính trị và thậm chí cả ngoại giao. Chẳng hạn, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã tặng ông ta hơn 20 con ngựa Orlov Trotter, một giống ngựa quý với những con thuần chủng có giá hàng chục nghìn đô la. Đây cũng không phải là lần đầu tiên Putin sử dụng ngựa làm quà ngoại giao. Trước đó, ông từng tặng Kim Jong-un 30 con ngựa khác, một cách thể hiện tình hữu nghị mang màu sắc đặc biệt. Bản thân Kim Jong-un cũng nổi tiếng với niềm đam mê cưỡi ngựa. Ông ta từng tuyên bố rằng một nhà lãnh đạo phải biết cưỡi ngựa và thường xuất hiện trên lưng ngựa tại núi Bạch Đầu. Để phục vụ sở thích này, Kim Jong-un đã cho xây dựng câu lạc bộ cưỡi ngựa Mirim tại Bình Nhưỡng, với diện tích hơn 600.000 m², bao gồm đường đua trong nhà, ngoài trời, bệnh viện thú y và cả cơ sở nghiên cứu. Nơi đây có mức phí vô cùng đắt đỏ, lên đến hàng trăm đô la mỗi giờ, biến nó thành sân chơi của giới thượng lưu. Có tin đồn rằng bên trong còn diễn ra hoạt động đánh bạc ngầm, trở thành một nguồn thu không chính thức của Kim Jong-un. Về thú cưng, Kim Jong-un từng tặng Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in một cặp chó Pungsan,
như một biểu tượng của tình hữu nghị liên Triều. Thế nhưng, chính quyền Triều Tiên lại thường đưa ra những chính sách trái ngược nhau vào những thời điểm khác nhau. Điển hình như vào năm 2020, Kim Jong-un bất ngờ ra lệnh cấm người dân Bình Nhưỡng nuôi chó, với lý do chó là biểu tượng của văn hóa tư bản. Nhiều gia đình buộc phải giao nộp những chú chó yêu quý của mình, và có tin đồn rằng một số con chó xấu số đã kết thúc số phận trên bàn ăn. Thông tin này khiến người dân vô cùng phẫn nộ. Nhìn sâu hơn, từ các trang trại nuôi ngựa đến lệnh cấm nuôi chó, tất cả những động thái này đều minh chứng một thực tế. Dưới sự cai trị của Kim Jong-un, không có điều gì là thuần túy phi chính trị. Ngay cả những loài vật bình thường cũng có thể trở thành biểu tượng quyền lực hoặc công cụ đàn áp đối lập. Đây chính là hệ quả tất yếu của một thể chế chuyên chế, nơi mà sự toàn trị và sùng bái cá nhân đan xen đến mức không thể tách rời. Thể thao, từ đam mê cá nhân đến công cụ chính trị. Khi nhắc đến thể thao Triều Tiên, hầu hết mọi người sẽ nghĩ đến những màn đồng diễn thể dục quy mô lớn. Tuy nhiên, Kim Jong-un lại có niềm đam mê đặc biệt với bóng rổ và thậm chí cả golf. Theo lời kể, từ nhỏ ông ta đã mê bóng rổ đến mức ôm quả bóng đi ngủ. Khi du học tại Thụy Sĩ, phần lớn thời gian rảnh rỗi của ông ta được dành trọn trên sân bóng rổ. Còn căn phòng thì chất đầy kỷ vật NBA. Đặc biệt, ông ta cực kỳ hâm mộ đội Chicago Bulls và có tin đồn rằng ông đã dành hàng giờ để vẽ chân dung Michael Jordan, thần tượng mà ông ta ngưỡng mộ. Điều này cho thấy niềm đam mê đến mức ám ảnh của ông ta đối với môn thể thao này. Ông ta còn sử dụng thể thao như một công cụ ngoại giao, chẳng hạn như việc mời cựu ngôi sao NBA Dennis Rodman đến Bình Nhưỡng nhiều lần. Sự kiện này khiến thế giới không khỏi kinh ngạc, bởi Triều Tiên vốn là một quốc gia khép kín. Vậy tại sao lãnh đạo của họ lại thân thiết với một ngôi sao bóng rổ Mỹ? Nhưng thực chất, đây chính là cách để Kim Jong-un tạo dựng hình ảnh bản thân không chỉ là một nhà lãnh đạo quân sự, mà còn là một người am hiểu xu hướng thể thao quốc tế. Dù là bóng rổ hay golf, niềm đam mê thể thao của Kim Jong-un đều đã được Triều Tiên khéo léo biến thành công cụ tuyên truyền. Dưới lớp vỏ một nhà lãnh đạo tài giỏi toàn diện, người dân chỉ có thể tung hô những câu chuyện hoang đường về ông ta. Trong khi thực tế, phần lớn họ chỉ đang chật vật tìm cách sinh tồn. Cung điện xa hoa, thế giới riêng biệt của Kim Jong-un. Nếu bạn từng đặt câu hỏi Kim Jong-un thực sự sống ở đâu giữa những con phố nghèo nàn của Triều Tiên, thì câu trả lời chính là Long Thành Kwandaes. Một dinh thự bí mật và đồ sộ như một vương quốc tách biệt. Dù chỉ cách trung tâm Bình Nhưỡng hơn chục km, nhưng khuôn viên này có diện tích lên đến 13 km vuông, tựa như một thế giới riêng của Kim Jong-un. Không chỉ là nơi ở, dinh thự này còn được thiết kế như một pháo đài an ninh tuyệt đối, với trung tâm chỉ huy chống hạt nhân, ga tàu điện ngầm bí mật và hệ thống đường hầm kết nối với các dinh thự khác. Những biện pháp này đảm bảo rằng, ngay cả trong tình huống nguy cấp nhất, Kim Jong-un vẫn có thể duy trì quyền lực và bảo toàn tính mạng. Bên trong, sự xa hoa hiện diện ở khắp mọi nơi. Đèn chùm pha lê lộng lẫy, thảm nhung cao cấp, những tác phẩm nghệ thuật hiếm có. Hồ bơi dài 50 mét, rộng 15 mét, chỉ là một trong vô số tiện nghi xa xỉ. Bên cạnh các phòng tiệc, phòng gym, trường bắn, tất cả nhằm phục vụ nhu cầu giải trí cá nhân của Kim Jong-un. Có tin đồn rằng ông ta sở hữu ít nhất 50 dinh thự xa hoa tương tự trên khắp Triều Tiên. Thậm chí có cả một hòn đảo riêng biệt chỉ dành cho những thú vui xa xỉ của mình. Điều đáng chú ý là chi phí duy trì những công trình này lên đến hàng chục triệu đô la mỗi năm, trong khi phần lớn người dân Triều Tiên phải xếp hàng nhận khẩu phần lương thực ít ỏi, sống trong cảnh nghèo đói cùng cực. Trớ trêu thay, dù không ngừng tuyên bố chống phương Tây, nhưng dinh thự của Kim Jong-un lại mang đậm phong cách phương Tây. Bầu không khí xung quanh ông ta luôn tràn ngập sự hào nhoáng và quyền lực. Khi Kim Jong-un di chuyển, cả đất nước buộc phải nhường đường. Mọi phương tiện của ông ta, từ trên không đến mặt đất, đều được thiết kế cầu kỳ và đảm bảo sự tiện nghi tối đa. Đầu tiên là chiếc chuyên cơ mang tên Chamae-1, thực chất là một chiếc máy bay LA-62 cũ, nhưng đã được cải tạo để trở thành không gian sang trọng chẳng khác gì khách sạn 5 sao. Tuy nhiên, do tuổi đời quá cao, nó không còn phù hợp với các tuyến bay quốc tế. Vì vậy, ông ta đã đầu tư thêm một chiếc Antonov An-148 của Ukraine với mức giá lên tới hàng chục triệu đô la. Dù vậy,
Phương tiện được ông ta ưa chuộng nhất vẫn là đoàn tàu bọc thép sơn xanh với những đường viền vàng gần như trở thành dấu ấn đặc trưng của gia tộc Kim. Theo nhiều nguồn tin, đoàn tàu này bao gồm hơn 100 toa được trang bị đầy đủ từ phòng họp, phòng ngủ cho đến hệ thống liên lạc vệ tinh, giúp ông ta có thể điều hành đất nước ngay cả khi đang di chuyển. Trong các thành phố, Kim Jong-un sở hữu một chiếc Mercedes-Benz chống đạn trị giá hàng triệu đô la, được trang bị hệ thống an ninh hiện đại đến mức có thể chịu được cả sức công phá của thuốc nổ. Nếu di chuyển ở khoảng cách ngắn, ông ta có thể chọn du thuyền hoặc thậm chí là tàu ngầm. Có người từng ghi lại hình ảnh ông ta sử dụng một chiếc du thuyền trị giá 7 triệu đô la để tới một trạm đánh bắt cá quân sự kiểm tra. Rõ ràng mỗi lần ông ta xuất hiện đều là một màn phô trương sự xa hoa, càng làm nổi bật sự cách biệt tột cùng trong hệ thống quyền lực của Triều Tiên. Nhắc đến hậu cung, chủ đề luôn thu hút sự quan tâm dưới chế độ độc tài toàn trị. Kim Jong-un vẫn tiếp tục duy trì đội hoàn lạc Kipum, một truyền thống từ thời cha mình. Nhóm này được cho là có khoảng 3.000 thành viên chuyên tuyển chọn các cô gái trẻ đẹp khắp đất nước. Trong khi cha mình ưa thích những cô gái nhỏ nhắn dưới 1,65 mét, thì Kim Jong-un lại bị thu hút bởi những cô gái cao ráo trên 1,68 mét với vóc dáng quyến rũ. Sau khi được chọn, họ sẽ được phân thành các nhóm phục vụ khác nhau như massage, ca múa hay bầu bạn riêng tư. Dù bề ngoài có vẻ được hưởng đãi ngộ xa hoa, nhưng thực chất họ không hề có quyền tự do. Đến khi ngoài 18 tuổi, họ có thể bị buộc phải rời đi, bị gả cho sĩ quan quân đội hoặc bị bỏ rơi. Tất cả những ai từng tham gia vào hệ thống này đều bị bắt giữ bí mật tuyệt đối. Nếu không, tính mạng của họ và gia đình sẽ gặp nguy hiểm. Vì quá lo sợ con gái bị đưa vào hậu cung, nhiều gia đình thậm chí đã tìm cách làm tổn hại nhan sắc con mình để tránh sự lựa chọn này. Cho thấy sự khắc nghiệt của hệ thống này đến mức nào. Kim Jong-un cũng không tiếc tiền để duy trì hậu cung của mình. Theo nhiều nguồn tin, mỗi năm ông ta chi hàng triệu đô la để mua sắm nội y xa xỉ, trang sức và các sản phẩm chăm sóc cá nhân cho những cô gái này. Lối sống phung phí này không chỉ khiến thế giới kinh ngạc, mà còn là bằng chứng rõ rệt nhất về sự chênh lệch giàu nghèo cùng quyền lực tuyệt đối của Triều Tiên. Khi hàng triệu người dân vẫn còn đang vật lộn với cái đói, Kim Jong-un lại có thể tùy ý sử dụng bất kỳ nguồn lực nào, kể cả thanh xuân và thể xác của con người. Sự đối lập đến cực đoan này càng làm nổi bật sự khắc nghiệt của chế độ độc tài. Thế giới không chỉ e sợ ông ta vì kho vũ khí quân sự, mà còn vì khả năng thao túng số phận của hàng triệu con người, thậm chí có thể ảnh hưởng đến cả cục diện chính trị toàn cầu. Liệu tương lai có thay đổi? Liệu người dân Triều Tiên có bao giờ nhận ra sự thật và tìm kiếm một lối thoát? Đây vẫn là một câu hỏi chưa có lời giải đáp. Quý vị có suy nghĩ gì hãy bình luận cho Triết lý nhân sinh được biết. Đừng quên ấn đăng ký kênh của Triết lý nhân sinh, ấn like, bình luận và chia sẻ. Sự tương tác của bạn là nguồn động lực lớn nhất đối với Triết lý nhân sinh. Cảm ơn quý vị đã luôn theo dõi. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.